Xót xa khi biết Vân Quang Long từng xảy mất con trai với Linh Lan. Trên trang cá nhân của mình, nhạc sĩ Hồng Sương Long tiếp tục chia sẻ về câu chuyện ồn ào trong thời gian qua của vợ mới Vân Quang Long là Linh Lan cùng với bố mẹ chồng. Cụ thể, nhạc sĩ Hồng Sương Long nêu lên quan điểm của mình trong chuyện của Linh Lan và bố mẹ chồng. Em ca sĩ Vân Quang Long mất rồi. Mình là người anh viết nhiều bài hát cho Vân Quang Long nhất. Mình rất thương vợ và các con của em như những người em con của mình. Nhạc sĩ đau xót lý con cua cũng bộc bạch thêm giờ em nó mất rồi, cha mẹ cũng nên hỷ xã để em nó đi thanh thản. Đừng sân si chi mà tội nghiệp vợ con và các cháu. Vợ trước vợ sau đều là những người em gái mình thương. Đứa con đầu mình cũng giữ thôi nôi, đứa con út mình cũng giữ thôi nôi, em nào mình cũng thương và rất trân trọng. Ba đứa con đều là cháu nội của cô chú, xin cô chú hỷ xã, xin báo chí đừng xoáy vào nỗi đau gia đình của em nó nữa, tội nghiệp để em nó ra đi thanh thản. Ngoài ra trong đoạn chia sẻ của mình, nhạc sĩ hồng sương long cũng tiết lộ thêm rằng vân quang long và linh lan từng bị mất đứa con trai khi còn trong bụng mẹ khiến cho cố ca sĩ và vợ mình rất đau lòng giọng ca thư cuối từng chia sẻ với nam nhạc sĩ về việc này duyên phận cha con không có đứa thứ tư là con trai mới buồn mong rằng qua đoạn chia sẻ của nhạc sĩ hồng sương long khán giả sẽ hiểu hơn và có thêm góc nhìn khác mong mọi chuyện sẽ kết thúc êm đẹp để cố ca sĩ vân quang long có thể an nghỉ nơi chính suối